cho Vera. Ôi, Vera nào đấy? Sao không cởi cốc kè cốc nón đi, mang trong nhà thế. Đi ra ngoài cốc kè nón đi vào con. Đi ra tới xem mày nấu món gì cho con này, ngon lắm. Để đi xem này. Treo lên con xem này, mày nấu cái này ngon cho con lắm. Đúng món này Lily yêu thích luôn nha. Ngon lắm con à. Chờ mẹ xíu nhé, mẹ nấu xong cho Ly ăn nha. Ly chơi ở đâu đấy? Đi đâu với con? Đừng có đi chơi nữa nha, chuẩn bị ăn rồi nha con. Đừng đi chơi.